Lời hứa 10 năm của Đàm Tùng Vận đã có một sự lột xác ngoạn mục với vị trí quán quân rating hàng năm và buổi hòa nhạc hoài niệm 10 năm từ một cô gái ngọt ngào trở thành một nữ diễn viên quyền lực. Khi cô thay đổi lời bài hát, chúng ta sẽ không thay đổi. Trong một buổi hát tập thể lớn, toàn bộ cư dân mạng đã xúc động trước màn thể hiện phẩm giá hiếm có này, một chiến thắng không chỉ cho kỹ năng diễn xuất mà còn cho sự chân thành hiếm thấy trong ngành giải trí Trung Quốc. Lời hứa 10 năm khơi mào chủ đề thảo luận, quán quân rating phá vỡ định kiến. Tháng 4 năm 2026, tại sao Đàm Tùng Vận lại phát cuồng? Ai có thể ngờ rằng vào tháng 4 năm 2026, một bộ phim cổ trang buồn vui lẫn lộn và một buổi hòa nhạc hoài niệm tuổi trẻ lại đẩy Đàm Tùng Vận, cô gái ngọt ngào này, vào tâm bão dư luận của ngành giải trí Trung Quốc. Một mặt, cô ấy là quán quân rating hàng năm trên khung giờ vàng của CCTV, vượt quá 3%. Mặt khác, chính dịch vụ hậu mãi 10 năm đã khiến cả Căng, biệt danh của một nữ diễn viên nổi tiếng trên mạng phải rơi nước mắt khi nữ diễn viên 36 tuổi này tái xuất trong bộ váy xanh. Mọi người bỗng nhận ra rằng nữ diễn viên chuyên nghiệp đóng vai thiếu nữ đã âm thầm và xinh đẹp lật ngược tình thế. Từ Chanel de Phang Wan Chư, cô ấy đã giảm 15 cân và học một phương ngữ, vậy mà người ta vẫn chỉ trích khả năng diễn xuất của cô ấy. Khi những bình luận như vậy xuất hiện trong phần bình luận của Mi Mountain NC, cuộc tranh luận bắt đầu. Một số người cảm thấy rằng cô ấy chỉ đang sử dụng một công thức khác để đóng vai xấu, nhưng số liệu không nói lên điều gì. Chỉ có kết quả mới chứng minh tỷ lệ người xem cao nhất đạt 3,44% trên Kuyun và tỷ lệ người xem trung bình trên 2 trên CCTV, biến nó thành quán quân thực sự hàng năm. Đây không còn là một bộ phim thần tượng chỉ dựa vào nhan sắc để thống trị màn ảnh, mà là một bộ phim truyền hình thực thụ chuyển thể từ tiểu thuyết của Liang Xiaosheng. Khi tên tuổi của một nữ diễn viên sinh sau năm 1990 được gắn liền với những dữ liệu như ứng cử viên duy nhất lọt vào top 2 trên CVB, thì cái mác cô gái ngọt ngào đã bị gỡ bỏ một nửa. Lời bênh vực của người hâm mộ mang một cảm giác chiến thắng. Trong số các nữ diễn viên sinh sau năm 1990, rất ít người có thể lọt vào top 2 trên CVB. Cô ấy thực sự rất vững chắc. Sự vững chắc này được xây dựng từng chút một thông qua vẻ ngoài giản dị, giọng nói tiếng Quý Châu được trau chuốt kỹ lưỡng, và tiếng khóc xé lòng bên mộ mẹ nuôi. Nhưng điều thực sự tạo nên tiếng vang vượt ra ngoài cộng đồng người hâm mộ của bộ phim là một màn tái hiện ký ức được lên kế hoạch tỉ mỉ nhưng vô cùng chân thành. 10 năm, Cùng và Lỗ Tâm Phì cuối cùng cũng tái ngộ trên sân khấu. Cái ôm này đã hàn gắn nỗi khát khao dang dở suốt cả tuổi trẻ của tôi. Khi Vương Lệ Tân nói tại buổi hòa nhạc ở Nam Kinh, tôi đã mất 10 năm để cuối cùng cũng mời được Tân Tống Vân đến buổi hòa nhạc của mình. Khán giả, cả những người xem trên màn hình và những người xem trực tiếp, đều vô cùng xúc động. Đó không chỉ là một khách mời thông thường. 10 năm qua là khoảng thời gian mà ngành giải trí Trung Quốc nợ người hâm mộ của cặp đôi Căng Sinh Ghê. Cô ấy khéo léo hát lời bài hát "Chúng ta đều đang thay đổi" thành "Chúng ta sẽ không thay đổi", và anh ấy ân cần nắm tay cô, nhường chọn sự chú ý cho cô. Cư dân mạng bình luận, dịch vụ hậu mãi trang trọng nhất trong ngành giải trí Trung Quốc, không gì sánh bằng. Sự chăm chút chu đáo này gây được tiếng vang sâu sắc trong lòng công chúng bởi vì nó quá hiếm hoi. Trong thời đại đầy rẫy những vụ chia rẽ, thanh lọc và tranh chấp về thứ tự xếp hạng giữa các ngôi sao, tình bạn kiểu này không quảng bá các cặp đôi lãng mạn, âm thầm ủng hộ nhau suốt 10 năm và cuối cùng là ôm nhau chân thành trước hàng ngàn người đã trở thành vốn tình cảm quý giá nhất. Sự trỗi dậy của ngành phim ngắn đã đẩy logic này đến cực điểm. Dữ liệu cho thấy phim ngắn cần những cỗ máy người như Ke Chun, người có thể chịu đựng những ngày làm việc 18 tiếng. Anh ấy từng quay 62 cảnh trong một ngày, bao gồm 15 cảnh hành động cường độ cao mà không cần diễn viên đóng thế. Các diễn viên đồng nghiệp phàn nàn rằng diễn xuất với anh ấy giống như tham gia một cuộc thi 3 môn phối hợp, và nhân viên tiết lộ rằng anh ấy thậm chí có thể ngủ gục ngay lập tức khi đạo diễn hô cắt. Mô hình sản xuất nhanh chóng, tàn nhẫn và chính xác này đã giúp phim ngắn nhanh chóng trở nên phổ biến với cốt truyện nhanh, hấp dẫn và gần gũi với đời sống, thu hút 662 triệu người dùng và quy mô thị trường vượt quá 50 tỷ nhân dân tệ. Tuy nhiên, điều này cũng đã xé nát hệ sinh thái của ngành công nghiệp. Người xem chỉ trích chất lượng sản xuất kém của phim ngắn, trong khi đồng thời lại đổ xô xem những cốt truyện sướt mướt như các CEO độc đoán đánh nhau, đẩy các diễn viên vào tình trạng như công nhân dây chuyền sản xuất. Trong khi đó, các diễn viên truyền thống cũng đang gặp khó khăn. Dữ liệu từ Hendian cho thấy, trong khi số lượng diễn viên đăng ký đang tăng lên, tỷ lệ diễn viên có thể ổn định công việc lại đang giảm xuống. Nhiều diễn viên chỉ có thể dành vài tháng mỗi năm trên phim trường, dẫn đến thu nhập không ổn định. Các diễn viên tầm trung đang phải đối mặt với thách thức lớn nhất do sự suy thoái của ngành. Các nền tảng và nhà đầu tư có xu hướng phân bổ nguồn lực cho các diễn viên hàng đầu đã thành danh, dẫn đến một dàn diễn viên chính ổn định hơn và số lượng phim truyền hình dài tập truyền thống được đăng ký giảm dần. Trong môi trường đầy áp lực này, phim ngắn đã trở thành cứu cánh cho nhiều diễn viên.
Phim ngắn có chi phí sản xuất thấp hơn nhưng chu kỳ quay phim ngắn hơn, do đó đảm bảo được một mức thu nhập nhất định. Một số diễn viên đã tính toán rằng việc đóng một bộ phim truyền hình dài tập trong nửa năm có thể không ổn định về thu nhập bằng việc tham gia nhiều phim ngắn. Diễn viên phim ngắn Ke Chun đã nói đùa trong một buổi phát trực tiếp: tôi sẽ tiết kiệm tiền khi còn trẻ, và khi không thể tiếp tục nữa, tôi sẽ mở một siêu thị nhỏ, cho thấy sự bất lực của vô số diễn viên hạng thấp. Nhưng thị trường cuối cùng sẽ trở lại trạng thái đúng đắn của nó. Dữ liệu cho thấy rằng bước sang năm 2026, với các quy định chính sách chặt chẽ hơn, thị hiếu khán giả thay đổi và sự tái cấu trúc logic thị trường tư duy chỉ chú trọng đến lượt xem đã hoàn toàn biến mất. Ngành công nghiệp nghệ thuật đang trải qua một sự tái cấu trúc giá trị sâu sắc với sự cạnh tranh chuyển từ so sánh dữ liệu đơn lẻ sang cạnh tranh hai yếu tố cốt lõi, sức mạnh cứng của tác phẩm cộng sức mạnh mềm của danh tiếng. Khi tuyển chọn diễn viên cho các dự án phim và truyền hình, tầm quan trọng của chỉ số độ nổi tiếng đã giảm từ 45% 3 năm trước xuống còn 12%, trong khi danh tiếng của tác phẩm, giải thưởng và sự yêu thích của khán giả đã trở thành những chỉ số cốt lõi được các nhà đầu tư và nền tảng xem xét. Sự nâng cao tiêu chuẩn thẩm mỹ của khán giả đã khiến nội dung dập khuôn với hiệu ứng hình ảnh mất đi sức hấp dẫn. Họ không còn trả tiền cho bộ lọc ngoại hình của các ngôi sao nổi tiếng mà coi trọng chiều sâu của nhân vật, diễn xuất và giá trị mà tác phẩm truyền tải. Kỷ nguyên của chủ nghĩa dài hạn đã âm thầm đến. Nhịp điệu chậm rãi của Tan So Nghia, một ví dụ thực tiễn về chủ nghĩa dài hạn. Khả năng chậm lại của Tan So Nghia không phải là không có lý do. Nguồn tự tin đầu tiên đến từ sự tự nhận thức rõ ràng, mở rộng giới hạn trong vùng an toàn của mình. Sự nghiệp diễn xuất của cô bắt đầu với bộ phim Nữ hoàng cung đình, nơi cô vào vai Chun Gairan, một cô gái ngây thơ và hoạt bát, để lại ấn tượng sâu sắc về sự nữ tính trong lòng khán giả. Sau đó, trong bộ phim truyền hình Học đường đình đám với em, nữ diễn viên 26 tuổi một lần nữa thử thách bản thân khi vào vai Căng Căng, một nữ sinh trung học. Bất chấp khoảng cách tuổi tác, diễn xuất tinh tế và tự nhiên của cô đã hoàn hảo thể hiện sự lạc quan, dũng cảm và nhạy cảm tuổi thiếu niên của nhân vật, giành được sự tin tưởng tuyệt đối của khán giả. Sự tận tâm với vùng an toàn của mình không phải là sự trì trệ, mà là sự không ngừng củng cố phẩm chất cá nhân và niềm tin của khán giả. Ở độ tuổi cuối 30, cô vẫn thể hiện một cách thuyết phục vai nữ sinh trung học, đôi mắt tròn xoe tràn đầy năng lượng tuổi trẻ. Tuy nhiên, cô có thể dễ dàng đảm nhận nhiều vai diễn khác nhau, từ một người phụ nữ quyền lực trong sự nghiệp đến con gái của một phi tần trong phim cổ trang, một nữ doanh nhân và một người phụ nữ phấn đấu thành công trong một thời đại cụ thể. Trong gần một thập kỷ, con mắt tinh tường trong việc lựa chọn kịch bản của Tan So Nghia luôn xuất sắc, hiếm khi mắc sai lầm. Những tác phẩm luôn được giới phê bình đánh giá cao và nổi tiếng đã khiến cô trở thành một biểu tượng về chất lượng trong mắt khán giả. Có cô ấy trong dàn diễn viên, mọi thứ đều được đảm bảo, nhưng điều thực sự khiến cô khác biệt so với các diễn viên khác là sự tận tâm không lay chuyển của cô đối với những câu chuyện trưởng thành. Tan So Nghia không bao giờ đi theo hình mẫu nữ chính, quyền lực ảo tưởng. Ngày nay, phim truyền hình tràn ngập những nữ hoàng hậu và những nữ CEO quyền lực, mang lại sự thỏa mãn tức thời nhưng không để lại ấn tượng lâu dài. Nhưng những vai diễn mà Tan So Nghia lựa chọn, từ cô nàng Căng Căng có phần vụng về trong Sao With You Sao, đến cô nàng Lee Chiên Chiên mạnh mẽ nhưng cứng đầu trong Sao Go Ahead Sao, và sau đó là Phang Wan Chư trong Sao Me Mountain and Sea Sao, đều là những con người bình thường, biết khóc, biết mắc sai lầm, nhưng cũng kiên cường vượt qua. Nhìn kỹ hơn vào các bộ phim, ta thấy rằng Phang Wan Chư là một nhân vật sống động, người từng sa ngã nhưng đã thách thức số phận thông qua sự tự tước tỉnh và nỗ lực không ngừng. Sức hút của cô nằm ở triết lý tam mệnh, kiên định, phá vỡ chủ nghĩa định mệnh truyền thống. Sau khi trải qua những biến động gia đình và tình cảm, cô chuyển từ Quý Châu đến Thâm Quyến để bắt đầu công việc kinh doanh riêng, trải qua một sự chuyển biến tinh thần từ thụ động chấp nhận số phận sang chủ động kiến tạo vận mệnh của chính mình thông qua việc học hỏi không ngừng và nỗ lực không mệt mỏi. Những người xem thông thường cũng thường bị chinh phục ngay lập tức. Trước đây tôi không mấy quan tâm, nhưng buổi concert với phần hát live trọn vẹn này quá xuất sắc, giờ tôi đã là fan rồi. Khi việc diễn viên chuyển sang ca hát không còn là điểm bị chỉ trích, mà thay vào đó, một màn trình diễn solo bài hát đêm sau lại đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành, thậm chí còn được đóng gói và gửi đến chương trình Chị Em Tạo Sóng, thì sự ngạc nhiên càng được khuếch đại lên nhiều lần. Đằng sau đó là sự trỗi dậy của tài năng trong dư luận. Tương tự, tôi tình cờ xem được phim Núi Tôi và Biển trên TV, và cô gái này đóng vai người lao động nhập cư rất thuyết phục, khác hẳn với một số thần tượng nổi tiếng. Lời khen ngợi bất ngờ này từ những người không phải fan, dựa trên khả năng chuyên môn, chính là nền tảng của sự công nhận toàn quốc. Cô ấy không dựa vào việc lọt vào top các chủ đề thịnh hành hàng năm, thay vào đó, cô ấy xây dựng danh tiếng của mình bằng cách liên tục vượt quá mong đợi. Tuy nhiên, đằng sau ánh đèn sân khấu, những luồng dư luận ngầm vẫn không ngừng. Một mặt, chủ đề màn hợp tác lần thứ hai của Đàm Tùng Vận và Jen Challenge thu hút hơn 100 triệu lượt xem trên mạng xã hội, khiến người hâm mộ cặp đôi này vô cùng vui mừng.
Mặt khác, những người hâm mộ tỉnh táo liên tục đăng tải những bình luận như không có thông báo chính thức, không có thỏa thuận, lo sợ đó sẽ lại là một trò hề, lợi dụng sự nổi tiếng. Trong khi đó, buổi ra mắt bộ phim truyền hình mới, Yujin Zenzia của cô cũng mang đến những nhận xét thực tế, trang phục và đạo cụ tốt, nhưng nhịp phim hơi chậm. Kỳ vọng là sự khẳng định giá trị của cô từ thị trường, sự thận trọng là phản ứng tự vệ theo bản năng của người hâm mộ sau khi bị giáo dục nhiều lần. Từ Lan Xiang-jugu đến bộ phim được đồn đoán Home and You See, phạm vi diễn xuất của cô đang mở rộng, nhưng mỗi tác phẩm mới lại mang đến một đánh giá mới. Đàm Tùng Vận vào tháng 4 năm 2026 giống như một mẫu chính xác của dư luận. Cô đã chạm đúng vào hai yếu tố quan trọng nhất, chuyển mình thành một nữ diễn viên quyền lực và hiện thực hóa giá trị cảm xúc. Khi danh tiếng của một nữ diễn viên đủ lớn, một buổi diễn không còn chỉ là một sở thích mà là một điểm cộng thêm cho sức hút của cô ấy. Tháng này, cô đã dập tắt những lời chỉ trích bằng tỷ lệ người xem cao và xoa dịu vô số trái tim chỉ bằng một màn trình diễn, nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc khi sức hút của Kang Kang Singye dần phai nhạt và độ nổi tiếng của phim cổ trang giảm sút. Khán giả sẽ ủng hộ kiểu diễn viên nào vào tháng 4 năm sau? Liệu cô ấy sẽ tiếp tục thống trị thể loại phim chính kịch nghiêm túc với lối diễn xuất trong Phang Wan Chư, hay sẽ tái hiện lại màn trình diễn cảm xúc hoành tráng đó với một Kang Kang khác? Có lẽ ngay cả chính cô ấy cũng đang tìm kiếm câu trả lời cho câu hỏi này.